Ngày 22 tháng 8 năm 2023 và mình xuất phát lên thành phố Hồ Chí Minh để bay đến Canada đi du học. Mình nhận được kết quả visa ngay ngày thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh vào 10 luôn. Nhưng mà mình đã ôn tập hết rồi và mình cũng muốn trải nghiệm cái kỳ thi, cho nên là mình cũng làm bài hết sức mình và mình đổ vào chuyên Anh của trường Lý Tự Trọng, xem như là học sinh hụt của trường vậy á. Tạm biệt Cần Thơ. Lúc thông báo mình sẽ đi du học vào năm lớp 10 có rất là nhiều người ngạc nhiên và nghi ngờ lắm. Còn nhỏ quá đi sớm vậy rồi xa gia đình rồi sao, tội nghiệp nó, rồi lỡ nó sang môi trường mới thay đổi này kia nọ. Nhưng mà đi sớm thì thứ nhất là để mình có thêm nhiều thời gian để hòa nhập nè, rồi mình cũng có thể là tìm hiểu nhiều hơn về Canada. Mình sẽ có những cái định hướng và chuẩn bị sẵn sàng hơn cho việc học đại học. Chị nhân viên làm thủ tục thấy mình còn bé quá nên chị in sẵn vé máy bay của cái chuyến sau giùm mình luôn. Chị đáng yêu quá. Gia đình đứng dõi theo mình tới tận khi mình vào trong cửa an ninh thì chỉ còn có thể gọi nhau qua điện thoại được thôi. Mình xuất phát từ Tân Sơn Nhất, transit ở Đài Bắc, sau đấy là bay tới Vancouver, sau đó là bay nội địa tới Calgary. 2 chuyến bay đầu mình không được ngồi gần cửa sổ cho nên chỉ có thể quay từ xa thôi. Mình tranh thủ ngủ trên máy bay để đỡ mệt khi tới nơi. Còn những lúc ăn thì mình mở Moana lên xem. I've been staring at the edge of the water. Lúc này mình đang kiểu tại sao tôi quên đi vào trong cái băng chuyền. Trải nghiệm của mình ở sân bay Đài Bắc là chạy và chạy thôi. Tại vì máy bay từ Tân Sơn Nhất có một số hành khách gặp vấn đề về sức khỏe nên là bị delay, thì khi mình tới Đài Bắc đã khá là trễ rồi nên là mình phải chạy thật là nhanh tới chuyến máy bay tiếp theo. Và trên đường chạy đó còn gặp các nhân viên và còn bảo là những hành khách nào đi chuyến bay đến Vancouver nhanh lên. Sân bay Vancouver view cực kỳ đẹp và có rất là nhiều chỗ nghỉ ngơi luôn. Đến Vancouver làm thủ tục nhập cảnh, xong rồi mình đi lấy study permit và mình ở lại sân bay Vancouver một đêm. Lúc mà chờ lấy study permit, mình gặp cô Christina Chang đóng vai bác sĩ Audrey Lim trong The Good Doctor và mình rất là bất ngờ luôn. Hình như là cô chuẩn bị quay một cái chương trình gì đó ở Canada, nhưng mà mình không có lại hỏi hay là chụp hình gì hết, tại vì đây giống như là lịch trình riêng của cô ấy á, cho nên là mình cũng tôn trọng quyền riêng tư. Nhưng mà tôi gặp được người nổi tiếng. Nói chung là chuyến bay rất là dài và đây là lần đầu tiên mình bay một mình luôn, cho nên là cũng là một kỷ niệm rất là đáng nhớ. Lúc máy bay cất cánh đến Calgary, mình ngồi cạnh bên cửa sổ, ngắm mây ở một phương trời khác, rồi nước mắt mình cứ tuôn ra. Dự định và chuẩn bị đã có từ rất lâu rồi. Chúng mình đều bị sự tất bật và lo lắng cho chu toàn cuốn trôi đi. Gần đến ngày đấy lại là nỗi háo hức, để rồi mình cũng quên mất là mình thật sự sắp phải đi xa. Đột nhiên cảm xúc ập tới, có chút mông lung, có chút nhớ nhung những gương mặt thân thuộc nhất khi vừa mới chia tay. Con đường này có gì trước mắt không dự đoán được hết, chắc chắn không có toàn màu hồng, nhưng chính tay mình sẽ vẽ lên màu hy vọng cho tương lai. Bước ngoặt to lớn, mình bắt đầu một cuộc sống mới. Chỉ cầu mong người nhà mình luôn khỏe mạnh an yên. Hy vọng thế gian sẽ dịu dàng với chúng mình, để mỗi một mai đều thuận buồm xuôi gió. Dù sao thì hành trang đã đủ đầy trên vai, sơ tâm mãi lưu giữ trong tim, nhiệt huyết niên thiếu trường tồn. Mình đã sẵn sàng để dấn thân và phát triển. Xin chào Canada, mình là Jenny.